giữa cõi đời. Khi mình làm sao quên tưởng sớm bột dậy xanh xanh định dạng mấy trắng trắng thầm phúc đã về đây say mê thường ngoạn cảnh tiếp nay nhỏ nhói giữa lòng người bất tận em du xuân cầu lộc cầu tài em thấy lòng mình nhẹ lắm đứng cạnh thân tiên giữa cõi tranh mãi mê đến được theo thiền dốc bỗng hiện trong mây mãi chùa thắp nén em thần thần hiền cầu mong thiên hạ được bình yên từ bi bạc ái người người rồi mắt em nhìn về hướng đông phía trời mây nước bình hà lắm lỗ xô vùng đảo xanh như ngọc lung linh nắng sớm áng mây hồng và phía nửa về hướng nam trên cánh đồng xanh dài lụa mềm bật đằng đá bật dòng sông đằng mãi miệt đôi lặng lẽ đêm huyền ảo làm sao cảnh núi sông chùa lắng đồng giữa thinh phong chiều nay về phố xa yên tử hẹn ngày trở lại.